hai mẹ con mình làm vách sau này nữa con nhé. Vâng. Làm vách sau này nữa là an toàn rồi anh nhỉ. Báo dẫn lời ông Ahmad Abate, nhà nghiên cứu độc lập nhận định rằng chính quyền HTS họ không có lựa chọn nào khác ngoài việc tiến hành để ngăn chặn sự đối lập sử dụng trên lãnh thổ hoặc cố thủ. Con không quân được nhiều, con quân 1-2 cây thôi nhé con nhé. Vâng.
lên đi xuống nó khó. Đấy, cây này. Cây dài ấy. Con cứ đưa cho mẹ. Đưa từng cây một. Tiếp con này. Tiếp con này. Ê. Tiếp, đưa cho mẹ tiếp đi. Quả gì không? Không biết. Như quả rừng. Quả rừng. Quả rừng. Tiếp con này. Bây giờ bên hộ mẹ dọn dẹp nhá. Còn hết những cái rác bừa bộn này đi. Xong rồi Cây đốt. kia. Xong rồi đốt nhé. Để mẹ lấy dao đã. Đốt cái này này. Bây giờ con lấy cây này. Cây con gạt hết những cái này đi này. Đấy. Con Đấy. phải đốt gì để gạt đi. Mẹ sẽ làm cho con một cái cây nhỉ. Gạt vào một chỗ xong để tí mẹ góp nhá. Dọn cái đống.
cẩn thận. Con dọn dọn một đống nhé. Nó rất hết. Nó ra cái tay à? Đây để mẹ làm, để mẹ cào chứ. Nó cứ làm cái kiến này. Đây con cái tre.
mẹ xúc cái đá làm gì ấy? Đá to mình cũng dọn đi, không mấy đứa con chơi ở đây chả bị vấp à? Đúng không? Sao thế con? Dép rơi à? Chạy nhanh quá rất rồi. Ôi ôi nặng thế nhỉ? Đút. Xếp vào cho mẹ nhé. Cầm mẹ. Mình bó vào thành tầng bó để làm củi.
nhiều kiến quá con ạ.
kiến nhá. sống lặng lẽ, bằng cách nhiều người thu gom, Thúy An giờ đã mang hơi thở mới đầy sức sống. Với những không khí và âm thanh của những tiếng guitar, những nét văn hóa đặc sắc gắn liền với cây đàn guitar. Trong phần đầu của tạp chí văn hóa hôm nay, được một đống củi thao hồ đun. Ben ơi, nhắn nốt những cái kia cho mẹ đi. Năm nay mẹ con mình không cần phải lau củi nữa rồi. Được một đống à? Ben ơi,
Đấy, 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 đúng rồi. Thêm nữa. Đấy, đúng rồi. Điện mẹ đâu đâu? Đây đây. Tuổi thọ trên 20 năm, phần nhiều sử dụng phải có chất lượng tốt, tránh vật liệu tạ hệ. Đặc biệt để Hết ga này. cần có áo chống phòng và phòng cao hơn mức ngập lụt thường xuyên. Một yêu cầu các địa phương thiết kế nhà ở Mẹ ơi, nó với. Cái bật đang không lên. Đến rồi. Cầm găng tay cho mẹ để Mình làm xong cửa rồi chưa được đi mua khóa. Ben ơi, con ở nhà nhá. Mẹ tranh thủ đi mua khóa, tí mẹ về nhá. Em ơi có cái vượt kia chưa? Chờ con voi mà. Giờ nó bằng cái tip mềm mềm ấy. Thích mềm á. Ừ. Anh từng mua ở đây này. Nó có cái lọ đỏ đỏ này. Keo ấy. To à? Ừ, nó bằng này đâu ấy. Đấy. Ai biết, anh chỉ biết keo là người kinh thôi chứ. Bao tiền nhỉ? Có keo ông keo bà chứ. Bao tiền nhỉ? 5.000 đấy ạ. Đây. Nhà có cái hai ba cái này nhưng mà có để nhà
này an toàn con ạ. Cái này nó làm bằng loại thép. Mẹ thử khóa vào Dương nhé. Đi, để con cái cửa. Cầm cho mẹ này. Đây đây đây. Đấy. Đi đâu mẹ con mình khóa cửa vào không có hồ đi rồi. Nhà. Đấy, được chưa? Không thể mở được đâu, đây mình mẹ khóa đi. Mình cho vàng thì nó mở được. Thế bây giờ mẹ con mình đi đâu khóa cửa lại yên tâm. Không ai vào được nhà mình rồi. Nhỉ? Trong nhà các Tới 2 năm như thế mà bệnh vẫn không khỏi, vẫn phải tiếp tục hàng tháng lấy thuốc, cứ đổi thuốc này sang thuốc khác.